nó chả vậy đâu, nó chỉ làm kép nè, có hai bài nữ à. Anh hai dì Út, dì Út mới qua tới hả? Nước lớn mới vô dầm, chắc chắn dì Út đóng xuồng ra đây mỏi tay dĩ ha. Không có đâu anh hai, má sai em mang mấy cái bánh má nấu hồi sáng á. Anh với thằng Đen ăn nha. Lâu lâu má cũng muốn nấu nướng món gì đó gửi ra cho anh. Má thương anh như con ruột vậy đó. Nhưng mà nếu má không có sai bảo gì thì tinh thoảng em cũng muốn chống xuồng nhỏ ra đây để thăm anh có cần giúp việc nhà. Ngoài này con ít đàn ông, nhà có mấy được gọn gàng. Từ ngày chị em bỏ ra đi, một mình anh đơn độc nuôi con mà cũng rất đau lòng. Trời xa lạ mà anh vẫn mãi ôm mang một giấc mộng không tan. Anh chị xa nhau đã mấy độ mai vàng, lúc thằng Đen cũng vừa thôi sữa mẹ chập chững nói tiếng đầu đời mẹ cứ gọi ba ba. Đến bây giờ năm tháng đã trôi qua, thằng Đen lớn rồi biết nấu cơm quét nhà giặt áo, sao anh không nghĩ đến chuyện riêng mình, đến lúc về chiều có người cùng. Tại má với dì thương tôi mà nghĩ vậy, chứ tôi sống như thế này cũng quen rồi. Cũng giống như vợ tôi đi đâu xa mấy bữa vậy mà. Dì coi nè, cái khăn của chị hai em vẫn mang ở cây đinh đứng sau cái lần đi chợ mua đồ cung đình cho má. Tôi vẫn còn nghe mùi hương trên tóc nguyện ở đâu đây trong mái lá nhân chưa buồn. Chiếc áo bà ba như vừa bước qua thềm. Anh dòng tưởng chứ em đã đi biển việc, hương vị nào còn gần chục năm qua. Hương vị tình yêu làm sao dễ phôi pha, tại vì Út chưa yêu
nên không thể nào hiểu được. Khi hai tâm hồn đã hòa chung là một thì dẫu cách muôn trùng nhưng vẫn ở bên nhau. Anh hai, vì anh quá thương chị hai em nên lúc nào và bất cứ ở đâu anh cũng đều nghĩ là có chị của em bên cạnh. Sao anh không nghĩ đến những người khác cũng đang ngày đêm lo lắng cho anh? Vì hỏi tôi biết hỏi ai đây? Câu duyên nợ trời cao đã đành. Nếu có thương tôi xin về với má, đừng trách hờn sự im lặng bấy lâu nay. Tôi chẳng vô tâm, không hề ngu dốt để hiểu được lòng của kẻ khác thương tôi. Nhưng tôi mãi lặng câm, bởi tôi biết mình không mang hạnh phúc lại cho anh. Nhưng tại sao anh cứ làm khổ mình? Giấc mộng đã tàn, anh dầm cứ chim bao. Người ta đau đớn biết là bao. Từng cơn mưa là từng giọt nước mắt tuôn trào. Dì Út ơi, chẳng phải tôi có tình làm khổ người ta khi biết được người ta đã yêu thương lắm. Nhưng tình cảm của tôi bây giờ ví như con nước không biết chảy về đâu, khi tóc sẽ phai màu. Thế trong lòng tôi vẫn còn thương nhớ một người, thì làm sao có thể mang lại niềm hạnh phúc cho kẻ yêu mình và chấp nhận mọi hy sinh. Tôi không thể ép mình để giờ giật một mối tình rồi đêm đêm chẳng chờ thầm tên người cô. Nếu có thương tôi thì người ơi đừng đợi cho phi tuổi thanh xuân cho phải lạc má. Anh hai, ý anh đã quyết như vậy á, em nghĩ chắc người nào đó cũng hiểu được đôi phần. Dì Út, tôi khổ tâm lắm. Tôi nói không thì có người đau, mà gật đầu thì có kẻ khổ. Thôi thì thả tôi im lặng. Anh hai ơi, nước sông lớn rồi lục bình trôi tàn màn, như những cuộc tình đơn phương rồi chẳng biết về đâu. Ở bên nhà em mong đợi lâu lâu, má e say em chống xuồng qua đây thăm anh thăm cháu. Nhiều đó tôi cũng mừng vui khá
sắp khởi, và không biết tại sao cứ nghe rộn rã trong lòng. Thôi gì về đi kẹo con nước rồng, nắng lại dây lâu càng thêm quyến liên. Em vẫn đợi nước lớn lần tới nữa, lại có dịp chống xuồng qua giảm để thăm anh. Hay quá, son giỏ xinh đẹp. Xin chào, cảm ơn em đã đến đây của chị nhé. Chúc em tối.